Trạm Hành. In short, that's a trip from a beautiful place to another beautiful place. We're here at Bãi Dài Greenhouse, a lovely homestay surrounded by trees, flowers, and birds singing. I have never been staying in a house that is close to both forest and ocean like this beautiful homestay. It will take you 5 to 10 minutes to go to either beach or forest from Bãi Dài Greenhouse. You can enjoy a cup of coffee from any balcony or windows and entertain your eyes with all the green color of the surrounding forest. Your coffee will be mixed with natural flavors of flowers and trees in the forest. This is really amazing coffee. The best coffee you would ever tasted, my daddy said. I'm reading my book from this balcony. That's so chill, right? There's some bird nest above my head. Wow, đây tổ chim nha, xem có cái gì trong tổ không này. Chim này, bọn này đi chơi rồi. Này bay đi chơi rồi. Đấy. Cần cái nhà đơn giản này đâu, nó thả đâu nhiều được nhiều. Đây là những bông lúa nhỉ, sợi lúa. Cỏ. Đấy, theo về làm được cái tổ này nhỉ. Làm nhà của nó đấy. Tổ chim ở ngay ban công. Tuyệt vời. All green nature around the house. Flowers want to come inside and play, kind of a welcome message. Just being a part of the nature, feeling sounds of the nature, and get fresh air as much as possible. Okay, it's time to say goodbye to this beautiful greenhouse. Here's our road map for the trip. Chúng ta sẽ đi từ Cam Lâm lên Đà Lạt theo quốc lộ 27B, vượt qua đèo Ngoạn Mục. Bãi Dài Greenhouse Homestay là một homestay khá là xinh xắn, nằm cách sân bay Cam Ranh chỉ khoảng 15 phút. Từ Bãi Dài Greenhouse Homestay đi ra biển Bãi Dài, một trong 10 bãi biển đẹp nhất hành tinh, chỉ mất độ khoảng 10 phút đi bộ. Let's go! We will have breakfast in Cam Ranh and then go to Trạm Hành. We stopped here for breakfast. A very good fish noodle restaurant in Cam Ranh. Đây là đầu cá gì nhỉ? Đầu cá gì? Cá gì hả vợ? Cá thu à? Đúng, là cá thu á. Cá bò. Anh em mình đủ chưa? Đủ rồi hả? Định chắc suốt luôn nha.
water, but first the journey continued. The mission is now with the super VIP driver. Chúng ta sẽ đi qua đèo Ngoạn Mục, con đèo rất là đẹp. Everyone's just enjoying the beautiful landscape along the road. This is one of the most beautiful paths of Vietnam. Còn đây là đường ống dẫn nước của thủy điện Đa Nhiêm. Nó dài khoảng 2 km từ trên đỉnh núi cao dẫn xuống tổ máy phát điện ở phía dưới. Chúng tôi đi xuyên qua cao nguyên với những rừng cây xanh mướt ở xung quanh. Khi những cánh rừng thông thơ mộng đã bắt đầu thấp thoáng xuất hiện trước mặt, chúng tôi hiểu rằng Đà Lạt đang ở rất gần. Và đây là vùng đất Trạm Hành, nằm ở ngoại ô thành phố Đà Lạt. Ở đây có độ cao 1.400m so với mực nước biển, khí hậu rất là mát mẻ. Có rất nhiều đồi chè đẹp. Và đặc biệt ở đây có một cái farm điện gió. From the wind, right? All electricity. All stuff that can make electricity must And this have one a is turbine, or else it can't make electricity. this one also very good for the environment. Yeah, it doesn't make pollution. Electricity is a kind of energy. There's many ways to make electricity. Right now, you guys might see one. The wind turn Put the fan, and then there's many ways, like by coal, water. But this one is very good for environment, right? Yes. The one we need to burn that makes smoke Yeah. To burn the coal and it makes smoke. and oil. Oil too. Yes.
Sông Đời. Cái sông Đời Cái bảng bóng sen đá. Sen đá, có phải không? Sen đá bóng Sông Đời là một chính là sen đá. Sữa đậu nành cacao nóng, nước giải khát, cà phê tuyệt vời luôn. tuyệt vời luôn. Bác quảng cáo đi. Quảng cáo đậu nành nhà nấu là Cầu quả đất. thơm ngon luôn. Đó. Coi như là nhà mình thay cầu đất. Chính hiệu cầu đất luôn. Chính hiệu cầu đất. Gốc Nam Định đúng không? Hải Hậu. Đúng rồi, gốc Nam Định. Chuẩn không? Sữa đậu nành bán bằng đi giấy đồng hoàng đấy. Ok, con nó không cho bán được đâu. Mà vừa được uống này, vừa được ngồi ngắm cái tua bin này. Tô bin này là tô bin 10. Tua bin số 10. Số đẹp luôn nhá. Ui giời. Thêm con 10 nhá. Tua bin số 10 nhá. Đậu nành Việt Nam. Đấy, đậu nành ra đi. Thường gốc này là 10 mấy đồng. Đấy, còn mỗi là cứ đổ đi hết. Nó ít thì trên ít mà nó nhiều thì nó đậu nành nó cuồng. Ngày xưa là bác là coi như là công nhân của công trường Công ty. Ngồi đây sướng thật đấy. Một chuyến đi rất nhiều thứ hay ho. Lúc nào đi chơi phải cảm thấy thiếu nhỉ? Bao giờ cảm giác như chưa sức phải có một lần. Em muốn là có một đêm nằm ngủ ở đây mà mọi người hôm nay lên chưa ngủ được ở đây. Tại vì mình làm, mình thiếu thời gian tham gia làm. Thò ra một cái thì mình lại lên một cái kế hoạch rồi đấy nó quá đi, đâm ra lại vẫn cứ thấy bị thiếu. There's friends, and there's friends who became as family through this exciting journey like this trip.
hope you enjoy this trip. Please like, subscribe, and comment. Thank you. See you in the next video.